Có những thứ tiền bạc không thể mua, nhưng lại quyết định tất cả những gì tiền bạc mang đến. Trong trading, thứ quý giá nhất không nằm trong biểu đồ, không nằm trong chiến lược, cũng không nằm trong những con số lợi nhuận bạn ghi được. Nó nằm ở nơi sâu nhất, nơi mà thị trường không thể chạm vào, nhưng lại điều khiển từng quyết định bạn đưa ra. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi tìm tài sản vô hình đó. Thứ mà nếu bạn sở hữu, thị trường sẽ không còn là một trận chiến khốc liệt, mà là một hành trình trưởng thành. Chào mừng bạn đến với Ngẫm Trading, nơi chúng ta không chỉ nói về lợi nhuận, mà còn nói về cách bạn giữ vững tâm trí giữa sóng gió thị trường. Nơi mỗi câu chuyện giao dịch trở thành một bài học về chính bản thân mình. Nếu bạn tin rằng trading không chỉ là mua bán, mà còn là hành trình khám phá chính mình, bạn đang ở đúng nơi. Khi sự bình tĩnh trở thành vốn liếng thật sự. Có một điều thú vị về thị trường, nó không bao giờ quan tâm bạn là ai, và bạn cũng không thể điều khiển nó. Bạn có thể mang theo kinh nghiệm, kiến thức, chỉ báo, chiến lược, nhưng khi giá bắt đầu di chuyển, thứ duy nhất quyết định bạn thắng hay thua lại là thứ mà bạn không thể nhìn thấy: tâm trạng và sự bình tĩnh của bạn. Tôi đã từng nghĩ rằng vốn liếng của một nhà giao dịch là tiền và kiến thức. Tiền để vào lệnh, kiến thức để phân tích. Nhưng sau nhiều năm, tôi nhận ra có một vốn liếng khác, thậm chí còn quan trọng hơn: sự bình tĩnh. Nếu bạn có tiền nhưng mất bình tĩnh, tiền sẽ trôi đi nhanh hơn bất cứ lệnh stop loss nào. Nếu bạn có kiến thức nhưng mất bình tĩnh, bạn sẽ tự phá bỏ chính những nguyên tắc mình đặt ra. Và sự bình tĩnh này không giống như tiền bạc hay kiến thức. Nó không thể vay mượn, không thể mua, cũng không thể có chỉ sau một khóa học. Nó là kết quả của hàng trăm, hàng ngàn giờ bạn đối diện với chính mình trước màn hình giao dịch. Bạn bình tĩnh không phải là đứng yên. Nhiều người hiểu lầm sự bình tĩnh là không phản ứng, là đứng yên, mặc cho thị trường làm gì thì làm. Nhưng trong trading, bình tĩnh là phản ứng có chủ đích. Bạn có thể cắt lỗ, có thể chốt lời, có thể đứng ngoài, nhưng mỗi hành động đó không xuất phát từ hoảng loạn hay hưng phấn, mà từ sự rõ ràng bên trong. Một trader bình tĩnh không phải là người không sợ thua lỗ. Họ vẫn cảm thấy áp lực, vẫn thấy nhịp tim tăng lên khi giá đi ngược, nhưng họ nhận diện được cảm xúc đó và không để nó dẫn dắt. Giống như một người thiền định, khi một ý nghĩ xuất hiện, họ không xua đuổi nó, mà quan sát nó, để nó đến và đi. Tài sản vô hình, thứ mà không ai thấy nhưng ai cũng cảm nhận. Khi bạn bước vào một căn phòng đầy trader, bạn có thể nhận ra ngay ai là người cứng, kinh nghiệm. Không phải vì họ nói nhiều hay thao thao bất tuyệt về thị trường, mà vì họ có một năng lượng tĩnh lặng. Bạn có thể cảm nhận, người này không dễ bị lay động. Tài sản vô hình này không phải tự nhiên mà có. Nó được rèn qua những lần margin call, qua những đêm mất ngủ, qua những ngày tài khoản bốc hơi. Quan trọng hơn, nó được rèn khi bạn không bỏ cuộc và chọn đối diện với cảm xúc thay vì chạy trốn. Liên hệ với thiền định, thiền không phải là cố gắng không nghĩ gì. Thiền là quan sát, là nhận diện, là trở về với hơi thở để không bị cuốn đi. Trading cũng vậy, thị trường sẽ luôn lên xuống, sẽ luôn có tin tức, sẽ luôn có biến động. Bạn không thể kiểm soát nó, nhưng bạn có thể kiểm soát mức độ ảnh hưởng của nó đến bạn. Trong mỗi lệnh giao dịch, hãy thử tự hỏi, mình đang hành động vì cơ hội hay vì cảm xúc? Mình có đang giữ được sự rõ ràng hay đã bị cuốn vào nỗi sợ và lòng tham? Những câu hỏi này giống như một tiếng chuông thiền, giúp bạn quay về với trung tâm của mình, thay vì để bản thân trôi theo sóng giá. Cái giá của việc mất bình tĩnh. Tôi từng chứng kiến một trader mới. Anh ấy thắng liên tiếp 5 lệnh. Chỉ trong một tuần, tài khoản tăng 40%. Nhưng chỉ một lệnh thua lớn, anh ấy mất tất cả. Không phải vì thị trường quá khắc nghiệt, mà vì khi bắt đầu thua, anh ấy muốn gỡ bằng mọi giá. Kế hoạch giao dịch bị bỏ qua, quản lý vốn biến mất, chỉ còn lại sự nôn nóng. Đây là điều mà bất kỳ trader nào cũng từng trải qua, và cũng là khoảnh khắc bạn nhận ra thị trường không lấy tiền của bạn, chính cảm xúc của bạn mới lấy nó. Sự bình tĩnh nền móng cho mọi chiến lược. Có người nói, hãy cho tôi một chiến lược giao dịch tốt và tôi sẽ thành công. Nhưng thực tế, chiến lược tốt trong tay một người mất bình tĩnh chỉ là công cụ tự hủy. Ngược lại, một chiến lược bình thường, nếu được vận hành bởi một người giữ được bình tĩnh, có thể tạo ra lợi nhuận ổn định. Bình tĩnh giúp bạn kiên nhẫn chờ điểm vào lệnh,
giúp bạn không vội vàng thoát lệnh khi thị trường mới rung lắc nhẹ, giúp bạn chấp nhận stop loss mà không nổi nóng. Nó là nền móng, nếu không có, mọi thứ khác đều lung lay. Con đường rèn luyện sự bình tĩnh, từ thói quen nhỏ đến tài sản vô hình. Sự bình tĩnh không xuất hiện chỉ vì bạn muốn có nó. Giống như một cơ bắp, nó cần được rèn luyện liên tục. Bạn không thể đọc vài cuốn sách, nghe vài câu nói truyền cảm hứng, rồi mong mình sẽ giữ được bình tĩnh khi thị trường biến động mạnh. Cách duy nhất là thực hành, và thực hành ngay trong chính môi trường bạn giao dịch mỗi ngày. Bắt đầu từ những thói quen nhỏ. Nhiều trader nghĩ rằng để rèn bình tĩnh, họ cần những bài tập phức tạp hay một kế hoạch kỷ luật thép. Nhưng sự thật, nó bắt đầu từ những việc đơn giản nhất. Ngồi yên 5 phút trước khi mở máy tính, chỉ cần tập thở chậm, hít vào thật sâu, thở ra thật dài để tâm trí ổn định trước khi nhìn vào biểu đồ. Viết ra cảm xúc của mình trước khi giao dịch. Bạn đang háo hức, lo lắng hay tự tin quá mức? Nhận diện được cảm xúc là bước đầu để không bị nó điều khiển. Tự hỏi, nếu lệnh này thua, mình có sẵn sàng chấp nhận không? Nếu câu trả lời là không, nghĩa là bạn đang vào lệnh với sự bám chấp. Và bám chấp là kẻ thù của bình tĩnh. Những thói quen này nghe có vẻ nhỏ, nhưng giống như từng viên gạch, chúng xây nên nền móng cho sự ổn định nội tâm. Đừng coi thị trường là kẻ thù. Một trong những nguyên nhân khiến nhiều trader mất bình tĩnh là họ coi thị trường như một đối thủ cần đánh bại. Mỗi lần thua, họ cảm giác như bị thị trường xúc phạm. Mỗi lần thắng, họ nghĩ rằng mình hơn thị trường. Nhưng hãy thử thay đổi góc nhìn. Thị trường không phải kẻ thù, cũng không phải bạn bè. Thị trường chỉ là một dòng chảy, và nhiệm vụ của bạn không phải đánh bại nó, mà là học cách di chuyển cùng nó. Cũng như khi bạn ngồi thiền, bạn không cố xua đuổi suy nghĩ hay cảm xúc. Bạn để chúng đến và đi, và bạn ngồi đó, quan sát. Trong trading, khi giá lên hoặc xuống, bạn cũng chỉ quan sát và hành động theo kế hoạch đã có sẵn, chứ không phản ứng theo cảm xúc tức thì. Thiền định. Bài tập dài hơi cho trader. Có một điểm chung giữa những trader lâu năm sống sót và những người thực hành thiền. Cả hai đều biết kiên nhẫn với quá trình. Khi mới tập thiền, bạn sẽ thấy tâm trí mình chạy nhảy liên tục. Cũng giống như khi mới giao dịch, bạn sẽ thấy giá chạy loạn và tay bạn lúc nào cũng ngứa muốn click. Nhưng qua thời gian, bạn bắt đầu nhận ra những khoảng lặng chính là nơi bạn lấy lại sự sáng suốt. Hãy thử đưa thiền vào lịch giao dịch của mình. 5 phút trước khi mở lệnh, ngồi yên và thở sâu. Khi lệnh đang chạy, nếu thấy nhịp tim tăng, hãy nhắm mắt 10 giây, hít sâu và quan sát toàn thân. Sau khi kết thúc phiên, dành 2 phút cảm ơn bản thân vì đã giao dịch với sự tỉnh thức, bất kể kết quả lãi hay lỗ. Rèn luyện qua những lệnh nhỏ. Một trong những sai lầm của trader mới là muốn luyện tâm qua những lệnh lớn. Nhưng khi số tiền trong lệnh quá nhiều, tâm lý bạn sẽ bị chi phối mạnh, khiến việc rèn bình tĩnh gần như bất khả thi. Cách hiệu quả hơn là bắt đầu với những lệnh thật nhỏ, nhỏ đến mức bạn không thấy áp lực nếu thua. Chỉ khi áp lực giảm, bạn mới có đủ khoảng trống để quan sát cảm xúc và điều chỉnh phản ứng. Từng chút một, bạn tăng kích thước lệnh lên, nhưng chỉ khi thấy mình thực sự giữ được sự tĩnh lặng. Học từ thất bại một cách có ý thức. Bình tĩnh không có nghĩa là bạn sẽ không bao giờ thua. Thua là một phần của trading, và đôi khi chính những lệnh thua lại dạy bạn nhiều hơn lệnh thắng. Điều quan trọng là bạn học gì từ lần mất bình tĩnh gần nhất. Hãy viết ra mình mất bình tĩnh lúc nào, vì điều gì, và mình đã phản ứng ra sao. Chỉ khi nhìn thẳng vào khoảnh khắc yếu đuối của mình, bạn mới có thể rèn sự vững vàng. Banajaja bình tĩnh không loại bỏ cảm xúc, nó làm chủ cảm xúc. Một số trader cố gắng loại bỏ cảm xúc khi giao dịch, nhưng đó là điều bất khả thi. Con người không thể giao dịch mà không có cảm xúc. Điều bạn có thể làm là nhận diện và làm chủ chúng. Giống như người lái tàu thấy sóng lớn, anh ta không cố làm biển phẳng lại. Anh ta chỉ giữ tay lái vững, điều chỉnh hướng và chờ con sóng qua đi. Bạn cũng vậy, đừng cố loại bỏ sợ hãi hay hưng phấn, mà hãy để chúng trôi qua mà không kéo bạn theo. Sự bình tĩnh, chiếc la bàn trong quyết định giao dịch. Có một sự thật ít ai nói ra. Trong trading, quyết định sai lầm thường không đến từ việc thiếu kiến thức, mà từ việc mất bình tĩnh. Bạn có thể nắm rõ hệ thống, hiểu xu hướng, biết chính xác điểm vào và điểm ra.
Nhưng chỉ cần một khoảnh khắc tâm trí bị cuốn vào sóng giá, tất cả những gì bạn biết sẽ bị bỏ quên, quyết định trong trạng thái nhiễu loạn. Khi tâm trí bạn căng thẳng, não bộ sẽ kích hoạt phản ứng chiến hay chạy, fight or flight. Đây là cơ chế sinh tồn của con người, nhưng nó là kẻ thù của trader. Bởi khi chế độ này bật lên, não bạn sẽ ưu tiên phản ứng nhanh hơn là suy nghĩ logic. Bạn sẽ vào lệnh quá sớm, thoát lệnh quá muộn, hoặc đảo chiều liên tục chỉ vì sợ bỏ lỡ cơ hội. Ngược lại, khi bình tĩnh, bạn giống như một thủy thủ cầm chắc la bàn giữa biển động. Bạn không để con sóng quyết định hướng đi, mà luôn dựa vào tọa độ đã định. Khoảnh khắc 5 giây định đoạt. Tôi từng áp dụng một nguyên tắc nhỏ nhưng hiệu quả. Trước khi click chuột vào lệnh, dừng lại 5 giây. 5 giây này để tự hỏi, mình đang vào lệnh vì hệ thống báo tín hiệu hay vì vừa thấy giá nhảy mạnh? Nếu lệnh này thua, mình có giữ được tâm lý để tiếp tục giao dịch không? Nghe thì đơn giản, nhưng 5 giây này đã cứu tôi khỏi hàng trăm lệnh vào vội chỉ vì sợ bỏ lỡ FOMO. Nó là khoảng dừng, giống như hơi thở trong thiền, giúp bạn lấy lại sự sáng suốt trước khi hành động. Bình tĩnh giúp nhìn thấy bức tranh lớn. Khi mất bình tĩnh, bạn chỉ nhìn được khung thời gian nhỏ, thậm chí chỉ vài giây hoặc vài phút. Bạn thấy giá vừa rơi mạnh và bạn tưởng nó sẽ tiếp tục rơi mãi. Nhưng khi bình tĩnh, bạn có thể lùi lại và nhìn bức tranh lớn hơn. Bạn nhận ra, cú rơi đó chỉ là một nhịp điều chỉnh trong xu hướng tăng dài hạn. Chính sự bình tĩnh giúp bạn kết nối các dữ liệu rời rạc thành một câu chuyện mạch lạc. Và trong trading, người thấy được câu chuyện sẽ có lợi thế hơn người chỉ thấy những mảnh vụn. Không bị cuốn vào tạp âm của thị trường. Mỗi ngày, hàng trăm tin tức được tung ra. Nhiều trader đọc tin rồi vào lệnh ngay, như thể tin tức là sự thật tuyệt đối. Nhưng thị trường không phản ứng chỉ vì tin, nó phản ứng vì dòng tiền. Một trader bình tĩnh không để tin tức làm mình mất phương hướng. Họ ghi nhận tin, so sánh với dữ liệu đã có và chỉ hành động nếu nó phù hợp với kế hoạch ban đầu. Bình tĩnh không phải là phớt lờ thông tin, mà là lọc bỏ nhiễu để giữ lại thứ thật sự quan trọng. Khi bình tĩnh giúp bạn đứng ngoài, có một kỹ năng quan trọng nhưng ít ai nhắc tới, biết khi nào không giao dịch. Thị trường có những ngày biến động hỗn loạn, không có tín hiệu rõ ràng. Người mất bình tĩnh sẽ cố bắt một cơ hội nào đó và thường trả giá. Người bình tĩnh có thể đứng ngoài, chờ một setup rõ ràng. Họ hiểu rằng không giao dịch cũng là một quyết định giao dịch, và đôi khi đó là quyết định tốt nhất. Bình tĩnh và khả năng phục hồi sau thua lỗ. Một trader thiếu bình tĩnh sau thua lỗ sẽ tìm cách gỡ ngay lập tức. Họ bỏ qua mọi nguyên tắc chỉ để lấy lại số tiền đã mất. Nhưng trader bình tĩnh biết rằng sau một lệnh thua, điều quan trọng nhất là phục hồi tâm lý, không phải phục hồi tài khoản ngay lập tức. Họ sẽ dừng lại, thậm chí nghỉ vài giờ hoặc vài ngày để quay lại khi đầu óc sáng suốt. Giống như vận động viên chấn thương, nếu cố gắng thi đấu ngay, họ sẽ càng tổn hại hơn. Thiền và khoảng lặng trong quyết định. Thiền định dạy bạn rằng giữa kích thích và phản ứng luôn có một khoảng trống. Khoảng trống này chính là nơi bạn chọn phản ứng như thế nào. Trong trading, bình tĩnh cho bạn đủ không gian để đặt quyết định vào khoảng trống đó. Giá có thể rơi mạnh, nhưng thay vì bán ngay, bạn dừng lại, kiểm tra xu hướng, xem khối lượng và quyết định dựa trên dữ liệu, không phải dựa trên cảm giác sợ hãi. Duy trì sự bình tĩnh giữa biến động khi tĩnh trở thành bản năng. Một nhà giao dịch bình tĩnh không phải là người bình tĩnh một lần, mà là người giữ được bình tĩnh liên tục, bất kể thị trường đang trải qua những ngày yên ả hay bão tố. Điều này không đến từ may mắn, mà từ việc biến sự bình tĩnh thành một thói quen ăn sâu vào phản xạ. Khi thị trường thử bạn, thị trường có cách riêng để kiểm tra tâm lý của mỗi trader. Đôi khi, nó cho bạn một chuỗi thắng để bạn nảy sinh tự tin thái quá. Rồi ngay sau đó, nó tung ra vài cú đảo chiều mạnh để thử xem bạn có giữ được nguyên tắc hay không. Người bình tĩnh nhận ra đây không phải là thị trường trêu chọc mình, mà đơn giản là bản chất của dòng chảy giá. Giá luôn dao động, và nhiệm vụ của bạn không phải đoán chính xác mọi biến động, mà là giữ nguyên trạng thái sáng suốt để hành động theo kế hoạch đã chuẩn bị trước. Khi tĩnh trở thành bản năng, ở giai đoạn đầu, bạn sẽ phải cố gắng giữ bình tĩnh. Nhưng nếu thực hành đủ lâu, bình tĩnh sẽ trở thành bản năng,
Giống như người lái xe lâu năm phản xạ đánh lái đúng hướng khi gặp chướng ngại vật mà không cần suy nghĩ. Điều này xảy ra khi bạn rèn cho mình quy trình nhất quán. Bước 1. Quan sát tín hiệu. Bước 2. So sánh với kế hoạch. Bước 3. Thực hiện lệnh. Bước 4. Không can thiệp trừ khi có lý do kỹ thuật rõ ràng. Mỗi khi làm đúng quy trình, bạn củng cố phản xạ bình tĩnh. Và dần dần, ngay cả khi giá biến động dữ dội, cơ thể và tâm trí bạn vẫn tự động bám theo quy trình này. Chìa khóa: chấp nhận sự không chắc chắn. Một trong những nguồn gốc khiến trader mất bình tĩnh là cố gắng tìm sự chắc chắn tuyệt đối. Họ muốn biết chắc lệnh này sẽ thắng, muốn dự đoán chính xác từng nhịp giá. Nhưng thị trường không hoạt động theo cách đó. Người bình tĩnh hiểu rằng mọi lệnh đều có rủi ro. Thua lỗ không phải thất bại, mà là chi phí để ở lại thị trường lâu hơn. Không cần đúng mọi lúc, chỉ cần đúng đủ để tài khoản tăng trưởng bền vững. Khi bạn chấp nhận sự không chắc chắn, thị trường không còn khiến bạn hoảng loạn mỗi khi đi ngược dự đoán. Giữ bình tĩnh qua neo tâm trí. Trong thiền, có khái niệm neo chánh niệm, tức là một điểm tập trung giúp bạn không bị cuốn theo dòng suy nghĩ. Trong trading, bạn cũng cần một neo như vậy để giữ tâm trí ở trạng thái tĩnh. Một vài neo hữu ích. Câu nhắc nhở: trước khi vào lệnh, tự nói, không có lệnh nào là chắc chắn, chỉ có kế hoạch được tuân thủ. Hơi thở: khi giá biến động mạnh, thay vì nhìn chằm chằm vào chart, hãy nhìn ra ngoài màn hình, hít sâu 3 lần. Con số rủi ro: luôn nhớ số tiền tối đa bạn có thể mất ở lệnh này và đảm bảo đó là số bạn chấp nhận được. Tách mình khỏi kết quả từng lệnh. Một bí quyết của những trader bình tĩnh là họ không đánh giá bản thân qua kết quả của một lệnh đơn lẻ. Thay vào đó, họ nhìn vào chuỗi giao dịch dài hạn. Nếu lệnh thắng, họ không quá phấn khích. Nếu lệnh thua, họ không tự trách hay nổi nóng. Họ chỉ tự hỏi, mình có làm đúng theo kế hoạch không? Nếu câu trả lời là có, thì kết quả thắng hay thua chỉ là biến số của xác suất. Bình tĩnh trong cả cuộc sống ngoài thị trường. Sự bình tĩnh không thể chỉ được luyện khi giao dịch, rồi bỏ quên trong đời sống. Cách bạn phản ứng với áp lực trong cuộc sống cũng phản ánh cách bạn phản ứng trước biến động thị trường. Nếu ngoài đời bạn dễ nổi nóng, dễ bực tức khi gặp sự cố nhỏ, thì khả năng cao là bạn cũng sẽ mất bình tĩnh khi giá đi ngược. Ngược lại, nếu bạn rèn sự tĩnh lặng trong giao tiếp, trong công việc, trong những tình huống bất ngờ, thì khi ngồi trước màn hình giao dịch, bạn đã mang sẵn một tâm thế vững vàng. Thiền và trạng thái quan sát viên. Một trong những kỹ năng mạnh nhất mà thiền mang lại cho trader là biết đứng ngoài quan sát chính mình. Bạn không phải là cảm xúc của mình, không phải là nỗi sợ hay lòng tham. Bạn chỉ đang quan sát chúng xuất hiện, đạt cực điểm, rồi tan biến. Trong trading, khi có thể đứng ngoài quan sát cảm xúc, bạn không còn bị chúng kéo đi. Bạn trở thành người điều khiển, không phải con rối của thị trường. Khi bình tĩnh, trở thành tự do nội tại. Có một sự thật mà hầu hết các nhà giao dịch chỉ nhận ra sau nhiều năm. Mục tiêu cuối cùng của trading không phải là kiếm thật nhiều tiền. Bởi khi đã có tiền, bạn sẽ nhận ra nếu tâm trí vẫn loạn động, bạn vẫn sống trong áp lực, sợ hãi và bám chấp. Thứ mà mọi trader tìm kiếm, dù ý thức hay vô thức, chính là sự tự do nội tại. Và bình tĩnh là cánh cửa để bước vào tự do đó. Khi bình tĩnh xóa mờ ranh giới thắng, thua. Một nhà giao dịch tự do không nhìn một lệnh thắng như một chiến tích hay một lệnh thua như một thất bại. Họ thấy cả hai chỉ là kết quả của một quá trình chơi đúng luật. Thắng, họ mỉm cười. Thua, họ cũng mỉm cười. Không phải vì họ thờ ơ, mà vì họ hiểu giá trị thật sự nằm ở việc mình đã hành động đúng, không để cảm xúc điều khiển. Đây chính là lúc trading không còn là cuộc chiến với thị trường, mà trở thành hành trình đồng hành cùng nó. Sự tự do đến từ việc không cần kiểm soát tất cả. Nhiều trader kiệt sức vì cố kiểm soát mọi thứ, từng cây nến, từng tin tức, từng biến động nhỏ. Nhưng thị trường là dòng chảy, càng cố giữ chặt, bạn càng bị cuốn đi. Khi bình tĩnh, bạn không cần nắm chặt mọi thứ trong tay. Bạn biết đâu là phần mình có thể kiểm soát, rủi ro, khối lượng, điểm vào ra, và đâu là phần mình phải buông, biến động ngắn hạn, phản ứng thị trường, ý kiến người khác. Buông được những gì không thể kiểm soát là một dạng tự do mà ít trader trải nghiệm. Bình tĩnh giúp bạn tận hưởng hành trình. Khi tâm trí không bị xô đẩy bởi thắng thua, bạn bắt đầu nhìn trading bằng một con mắt khác. Bạn thấy mỗi phiên giao dịch như một bài thực hành thiền, nơi bạn rèn sự kiên nhẫn,
sự tập trung và khả năng quan sát chính mình. Bạn không còn chỉ chờ đến lúc về bờ hay gấp đôi tài khoản để vui. Bạn vui ngay khi mình bám sát kế hoạch, ngay khi mình nhận ra và buông một lệnh xấu, ngay khi mình từ chối để cảm xúc chi phối. Khi thị trường trở thành tấm gương, ở giai đoạn này, bạn bắt đầu nhận ra một điều sâu sắc. Thị trường chưa bao giờ là kẻ thù hay đồng minh, nó chỉ là một tấm gương phản chiếu chính bạn. Khi bạn nóng vội, nó phản chiếu sự vội vàng qua những lệnh sai. Khi bạn tham lam, nó phản chiếu lòng tham qua những cú đảo chiều. Khi bạn bình tĩnh, nó phản chiếu sự sáng suốt qua những quyết định rõ ràng. Và khi bạn đã nhìn thấy mình qua tấm gương đó đủ lâu, bạn hiểu rằng cải thiện bản thân chính là cải thiện kết quả giao dịch. Sự tự tại của nhà giao dịch bình tĩnh. Một trader tự tại không bị đồng hồ thị trường chi phối nhịp tim. Họ có thể ngồi trước chart nhiều giờ mà không mỏi mệt, vì họ không chạy đua với từng cây nến. Họ cũng có thể đứng dậy rời bàn giao dịch mà không tiếc nuối, vì họ tin rằng cơ hội sẽ luôn còn. Tự tại là khi bạn không cần chứng minh gì với thị trường, với người khác hay với chính mình. Bạn giao dịch như cách người nghệ nhân làm nghề, chậm rãi, tập trung, tận tâm và tận hưởng. Hành trình không có điểm cuối. Bình tĩnh không phải là trạng thái đạt được một lần rồi xong. Nó là hành trình liên tục, mỗi ngày, mỗi phiên, mỗi lệnh đều là cơ hội để rèn luyện. Sẽ có lúc bạn mất bình tĩnh, và đó không phải là thất bại, mà là lời nhắc để bạn quay về trung tâm của mình. Cũng giống như thiền, có ngày tâm trí bạn tĩnh lặng, có ngày nó như dòng sông đầy sóng. Điều quan trọng là bạn luôn trở lại tấm đệm thiền, giống như trader luôn trở lại với kế hoạch và nguyên tắc của mình. Lời gửi gắm từ Ngẫm Trading. Nếu bạn đang trên hành trình trading, hãy nhớ rằng tiền, kiến thức, công cụ, tất cả đều quan trọng, nhưng chúng sẽ vô nghĩa nếu bạn không có sự bình tĩnh. Bình tĩnh là tài sản vô hình, nhưng lại quyết định số phận tài khoản của bạn. Và khi sự bình tĩnh ấy trở thành một phần con người bạn, trading không còn là trò chơi sinh tồn, mà là hành trình khám phá và trưởng thành. Thị trường không còn làm bạn sợ hãi, mà trở thành người thầy kiên nhẫn, sẵn sàng dạy bạn bất cứ lúc nào bạn đủ tĩnh để lắng nghe. Ngẫm Trading chúc bạn tìm được sự bình tĩnh của riêng mình, và từ đó tìm thấy tự do nội tại, thứ mà không cơn bão thị trường nào có thể lấy đi.